Mặc dù Ethereum đang phát triển rất mạnh mẽ, nhưng phải đối diện với nhiều khó khăn khi đáp ứng nhu cầu thị trường crypto ở thời điểm hiện tại và cả tương lai. Với hàng nghìn DApps và hàng trăm nghìn giao dịch mỗi ngày, Ethereum thế hệ thứ hai vẫn không thể đủ sức để mở rộng quy mô. Đó là lý do tại sao Arbitrum và Optimism, các giải pháp mở rộng, đã và đang trở nên quan trọng đối với thành công bền vững của Ethereum. Vậy, Arbitrum và Optimism có gì đặc biệt? Chúng ta nên chọn Arbitrum hay Optimism để đầu tư? Đừng lo, video này sẽ giúp bạn tìm các câu trả lời thỏa đáng. Đầu tiên, chúng ta hãy xem về đội ngũ phát triển của hai dự án này. Về Arbitrum, Off-Chain Labs là đội ngũ đứng sau Arbitrum, được dẫn dắt bởi Ed Felten. Ông là cựu giáo sư ngành khoa học máy tính tại Đại học Princeton. Ông có 2 năm với cương vị là Phó Tổng Giám đốc phục vụ phát triển công nghệ cho Hoa Kỳ tại Nhà Trắng và cũng là cố vấn cấp cao cho Tổng thống Obama thời kỳ đương nhiệm. Sát cánh cùng Ed Felten là tiến sĩ Harry Callner và Stephen Goldfeder. Harry và Stephen đều là những chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ, hiện tại đang tham gia nghiên cứu và phát triển blockchain Arbitrum. Một thông tin thêm, Off-Chain Labs đã mua lại Prismatic Labs. Nếu bạn chưa biết thì Prismatic Labs là một nhóm tập hợp gồm 12 nhà phát triển phần mềm hàng đầu. Prismatic Labs là đội ngũ chủ lực đứng sau Vitalik Buterin, Ethereum Foundation hay Gitcoin trong việc phát triển các sản phẩm công nghệ. Điều này càng làm cho Arbitrum hoàn chỉnh công nghệ phục vụ cho giao thức của mình. Ở Optimism, đội ngũ đứng sau là Optimism Foundation. Khác với Arbitrum, Optimism Foundation chuyển hướng xây dựng cho mình là một tổ chức tự trị phi tập trung. Ban đầu được dẫn dắt bởi Jinglan Wang. Cô từng tham gia phát triển hệ điều hành Windows, xây dựng blockchain Ethereum và hỗ trợ công nghệ cho Polkadot. Bên cạnh cô là 3 co-founder đều là những người trẻ có đầy đủ kỹ năng và kinh nghiệm dày dặn trong thế giới crypto. Cả Arbitrum và Optimism đều sở hữu trong mình đội ngũ xuất sắc và tài năng trong lĩnh vực blockchain. Tuy nhiên, Arbitrum sở hữu đội ngũ chuyên gia vượt trội hơn hẳn về kinh nghiệm và tầm ảnh hưởng trong thị trường. Về khía cạnh công nghệ, cả Arbitrum và Optimism đều sử dụng công nghệ Optimistic Rollups. Optimistic Rollups là một phương thức tích hợp nhiều giao dịch thành một giao dịch duy nhất, giúp giảm từ 10 đến 20 lần phí giao dịch và tăng tốc độ xử lý tối đa cho mạng lưới. Tuy nhiên, những khác biệt giữa Optimism và Arbitrum mới tạo nên điểm nhấn riêng trong mỗi blockchain này, đó là cách công nghệ giải quyết những vấn đề khi có tranh chấp xảy ra. Trong khi Optimism chỉ thực hiện một thao tác là rà soát lại các giao dịch khi nhận về từ Layer 1, thì Arbitrum sử dụng một giao thức tương tác nhiều vòng để chia nhỏ tranh chấp cho đến khi nó trở thành một tranh chấp rất nhỏ và sau đó giải quyết nó trên chuỗi một cách dễ dàng. Tiếp theo, ta sẽ nói về khả năng tương thích EVM. Mặc dù cả Optimism và Arbitrum đều có thể đạt được một mức độ tương thích nhất định với EVM, Ethereum Virtual Machine, một máy ảo chạy trên mạng Ethereum, nhưng theo đánh giá thì Arbitrum thích hợp với nhiều công cụ hơn, cũng giúp các nhà phát triển Ethereum dễ dàng xây dựng hơn trên mạng Arbitrum. Ngoài ra, Arbitrum cũng có những ưu việt so với Optimism do có chi phí mạng Layer 2 rẻ bằng khoảng một nửa so với Optimism. Tổng giá trị bị khóa TVL trên Arbitrum là 3,6 tỷ đô, gấp 3 lần so với 1,18 tỷ đô của Optimism. Arbitrum có 820.000 người theo dõi trên Twitter và 200.000 thành viên trong Discord, trong khi Optimism có 529.000 lượt theo dõi trên Twitter và chỉ khoảng 100.000 thành viên trong Discord. Hệ sinh thái Optimism có khoảng 70 ứng dụng phi tập trung, trong khi hệ sinh thái của Arbitrum có hơn 100 ứng dụng. Nhìn chung, ta có thể thấy cả hai giao thức đều có đầy đủ các mảnh ghép quan trọng trong hệ sinh thái, nhưng Arbitrum có vẻ nhỉnh hơn một chút về quy mô, về các chiến lược thu hút nhà phát triển và người dùng mạnh mẽ hơn. Cả Optimism và Arbitrum đều có những ưu điểm riêng, không có dự án nào vượt trội hoàn toàn so với đối thủ. Arbitrum có đội ngũ tiếp thị mạnh mẽ, nhanh chóng mở rộng sự hiện diện của mình trên mạng xã hội và thu hút nhiều các nhà phát triển.
Kiến trúc của Arbitrum vượt trội hơn về bảo mật nhờ cơ chế chống gian lận và máy ảo độc quyền. Optimism tập trung vào công nghệ và quản trị. Giao dịch trên Optimism có mức phí rẻ hơn. Họ cũng có kế hoạch phát triển trong tương lai đầy hứa hẹn, giúp Optimism trở thành giải pháp mở rộng Layer 2 hàng đầu trên Ethereum. Tuy nhiên, cho dù Arbitrum hay Optimism tăng trưởng mạnh mẽ hơn, thì Ethereum vẫn là bên được hưởng lợi nhiều nhất. Hy vọng qua video này các bạn sẽ có thêm một cái nhìn đa chiều về cả hai dự án Arbitrum và Optimism. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những bài phân tích tiếp theo của TradeCon Chiến lược.